Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình sẽ gia công một cái bu ly bản B 6 rãnh. Mời các bạn cùng đón xem mình làm như thế này nha. Giờ bắt đầu đưa lên cái điện thả hai mặt cho nó bằng nha các bạn. Mình đem xuống mình hàng nha. Xem mình làm như thế này. Giờ cũng xong rồi nha các bạn. Giờ bắt đầu hàng đó. Giờ thì hàng cũng xong rồi nha mấy bạn. Giờ bắt đầu tiện. Đây mình chống tu mình khoan tâm giữa trước nha mấy bạn. Giờ bắt đầu khoan lỗ 30 luôn nha. Xoáy rộng ra luôn. Tim rồi các bạn. Mình chích tim để mình xíu nữa mình khoan nha mấy bạn.
Ta không biết, ta hỏi ông nội không biết luôn. Không có nhớ đúng không? Ở cái biết mình tạo tổng cách. Giờ mình cũng tiện ua xong nha các bạn. Bây
giờ mình sẽ chia tim rồi bắt đầu mình sẽ khoan nha các bạn. Mình theo cái mẫu buli cũ màu đỏ đó nha các bạn. Khoan đi xì như vậy luôn, theo như vậy luôn. 6 độ không? 8 độ nha các bạn. Giờ bắt đầu khoan với các bạn. Giờ mình cũng hoàn thành cái buli 6 rãnh nha các bạn, con B nha. Buli này là buli zin theo máy của nó nha các bạn. Ít rãnh quá, bây giờ mình chế mình tiện buli mới dài 6 rãnh nữa nha các bạn. Xài cho nó đủ chức năng của nó nha mấy bạn. Video đến đây mình cũng xin kết thúc nha các bạn. Các bạn xem thấy hay cho một like chia sẻ nha. Nhớ đăng ký theo dõi mình thường xuyên nha. Chào tất cả các bạn, hẹn tất cả các bạn video sau nha. Bye bye.